Hãy tưởng tượng một bãi biển đầy gió trên đảo Koshima, Nhật Bản vào năm 1953. Các nhà khoa học đang nghiên cứu loài khỉ đuôi dài Nhật Bản để khoai lang trên cát làm đồ ăn vặt. Những con khỉ rất thích khoai lang, nhưng chúng dính đầy sạn và cát, khó mà ngon miệng. Hầu hết những con khỉ chỉ phủi cát và ăn, chấp nhận tiếng sạn lao xạo. Nhưng rồi, một con khỉ cái trẻ tên là Imo đã làm điều khác biệt. Nó mang củ khoai của mình ra suối rửa sạch và thưởng thức một bữa ăn sạch sẽ. Ban đầu, những con khác phớt lờ nó, vẫn giữ thói quen cũ. Imo tiếp tục rửa khoai của mình, và chẳng bao lâu sau mẹ và bạn chơi của nó bắt đầu bắt chước. Hành vi này lan rộng, từng con khỉ một chỗ đến khi nó trở thành một truyền thống mới. Những con khỉ già hơn thì chống đối, nhưng những con trẻ nhanh chóng học theo thói quen này. Theo thời gian, việc rửa khoai lang trở thành một chuẩn mực văn hóa, được truyền từ mẹ sang con. Đây là một trong những ví dụ rõ ràng nhất về sự truyền tải văn hóa ở động vật. Đó không phải là bản năng, mà là được học hỏi, chia sẻ và cải thiện. Hành động đơn giản của Imo đã châm ngòi cho một cuộc cách mạng cho thấy sức mạnh của sự đổi mới và học hỏi xã hội. Một con khỉ thông minh đã thay đổi cộng đồng của nó mãi mãi. Quan sát một con khỉ đuôi dài rửa thức ăn là một bài học về sự tập trung và kỹ năng. Đó không phải là một cú nhúng ngẫu nhiên. Chúng nhất cử khoai lên, mang đến cho nước và trà sạch sẵn. Những ngón tay khéo léo của chúng xoay thức ăn, đảm bảo mọi thứ đều sạch sẽ. Đối với những thứ nhỏ hơn, như lúa mì, chúng thả vào nước, để cát lắng xuống và vót những hạt nổi lên. Những con khỉ con học bằng cách quan sát mẹ của chúng, luyện tập cho đến khi chúng thành thạo kỹ thuật. Đây không phải là bản năng, mà là một nghi thức được học, được tinh chỉnh thông qua quan sát. Sau khi rửa, con khỉ kiểm tra thành quả của mình, rồi ngồi xuống ăn. Hành động này biến việc ăn uống thành một quá trình có suy nghĩ. Đó là một dấu hiệu của trí thông minh, chuẩn bị thức ăn, không chỉ đơn thuần là tiêu thụ. Những khoảnh khắc này tiết lộ chiều sâu của khả năng giải quyết vấn đề của loài linh trưởng. Nghệ thuật rửa là minh chứng cho khả năng nhận thức của chúng. Khi Koshima không phải là loài duy nhất có thói quen ăn sạch, việc rửa thức ăn đã xuất hiện ở các loài linh trưởng khác trên khắp thế giới. Mỗi loài đều điều chỉnh cách thực hành cho phù hợp với môi trường của chúng. Khi đuôi dài ở Thái Lan rửa cửa trong đại dương, khi Rhesus rửa trái cây trong đền thờ, khi Capuchin ở Nam Mỹ rửa trái cây dính bùn, và thậm chí cả những loài vườn lớn như tinh tinh và đười ươi cũng rửa thức ăn của chúng khi bị nuôi nhốt. Những hành vi này cho thấy nguồn gốc của sự đổi mới nằm sâu trong gia đình linh trưởng. Các loài khác nhau, đối mặt với những vấn đề tương tự, đi đến những giải pháp tương tự, một ví dụ về sự tiến hóa hội tụ. Việc rửa thức ăn không phải là một sự tình cờ, đó là dấu hiệu của những bộ óc linh hoạt, sáng tạo. Sự lan truyền của hành vi này làm nổi bật phổ trí thông minh của động vật. Trên khắp các châu lục, loài linh trưởng cho chúng ta thấy rằng văn hóa và học hỏi không chỉ là đặc điểm của con người. Câu lạc bộ ăn sạch là một hiện tượng toàn cầu. Tại sao phải rửa thức ăn? Câu trả lời rõ ràng, để loại bỏ cát và bụi bẩn, làm cho nó ngon hơn và dễ ăn hơn. Nhưng ở Koshima, Imo còn đi xa hơn. Nó bắt đầu nhúng khoai tây vào nước muối, không chỉ để làm sạch mà còn để nêm nếm. Muối làm tăng hương vị, biến một bữa ăn đơn giản thành một món ăn ngon. Đây không chỉ là về vệ sinh, đó là về hương vị và sự thưởng thức. Hành vi này lan rộng, đặc biệt là trong số những con khỉ non hơn, tạo ra một nền văn hóa ẩm thực địa phương. Điều bắt đầu như một giải pháp thực tế đã phát triển thành một vấn đề sở thích. Những con khỉ này không chỉ sống sót, chúng còn cải thiện bữa ăn của mình. Đó là một cánh cửa mở vào tâm trí của chúng, sự đổi mới, học hỏi xã hội và thậm chí cả truyền thống ẩm thực. Hành động đơn giản của việc rửa thức ăn cho thấy một chiều sâu đáng ngạc nhiên của trí thông minh. Đôi khi, một thay đổi nhỏ dẫn đến một lối sống hoàn toàn mới. Câu chuyện của Imo đã thay đổi cách các nhà khoa học nhìn nhận văn hóa động vật. Sự đổi mới của nó và sự lan truyền của nó đã chứng minh rằng động vật không phải con người có thể phát minh và truyền tải những hành vi mới. Các nghiên cứu hiện nay cho thấy loài linh trưởng xuất sắc trong việc học hỏi qua quan sát. Chúng không chỉ sao chép, chúng còn cải thiện và thích nghi. Quét não cho thấy sự tương đồng giữa não linh trưởng và não người, đặc biệt là ở những vùng liên quan đến học hỏi xã hội và sự đồng cảm. Các tế bào thần kinh gương được phát hiện ở khi đuôi dài, giúp giải thích cách bắt chước và đồng cảm hoạt động. Những phát hiện này định hình lại sự hiểu biết của chúng ta về trí thông minh và văn hóa. Những hành vi như rửa thức ăn có thể lặp lại những bước tiến hóa mà tổ tiên chúng ta đã trải qua. Đổi mới, học hỏi từ người khác và truyền thống là cội nguồn của văn hóa phức tạp. Bằng cách nghiên cứu loài linh trưởng, chúng ta có cái nhìn thoáng qua về hành trình tiến hóa của chính mình. Một con khỉ rửa khoai tây là một liên kết sống động với quá khứ chung của chúng ta. Linh trưởng không phải là loài động vật duy nhất rửa thức ăn.
Chẳng hạn, gấu mèo nổi tiếng nhúng thức ăn vào nước không chỉ để làm sạch, mà còn để tăng cường cảm giác xúc giác của chúng. Đối với gấu mèo, việc làm ướt chân giúp chúng thu thập nhiều thông tin hơn về bữa ăn của mình. Một số loài chim, như quà, nhúng bánh mì cũng vào nước để làm mềm, giúp chúng dễ ăn hơn. Đây là việc sử dụng công cụ sử dụng nước để thay đổi kết cấu hoặc hương vị của thức ăn. Ở các loài khác nhau, động cơ khác nhau, làm sạch, nêm nềm, làm mềm, hoặc khám phá cảm giác. Nhưng ý tưởng cốt lõi là giống nhau sử dụng nước để cải thiện bữa ăn. Những hành vi này cho thấy trí thông minh có nhiều dạng. Dù là khi, gấu mèo hay quà, động vật tìm ra những cách sáng tạo để giải quyết vấn đề. Thế giới đầy rẫy những sinh vật thông minh, mỗi loài có cách tiếp cận riêng. Rửa thức ăn chỉ là một ví dụ về sự khéo léo của tự nhiên. Xen tưởng một con khỉ rửa thức ăn nhắc nhở chúng ta về trí thông minh và văn hóa đảng phát triển mạnh mẽ trong vương quốc động vật. Đây không chỉ là những nét kỳ quặc dễ thương, chúng là bằng chứng của những bộ óc đang hoạt động, học hỏi và chia sẻ. Nhưng những điều kỳ diệu này đang bị đe dọa. Mất môi trường sống, biến đổi khí hậu và sự xâm lấn của con người đang đe dọa vô số loài, bao gồm cả những người họ hàng linh trưởng của chúng ta. Khi chúng ta mất chúng ta mất đi những nền văn hóa độc đáo và những liên kết sống động với quá khứ của chúng ta. Bảo vệ những loài động vật này có nghĩa là bảo tồn truyền thống và kiến thức của chúng. Bảo tồn không chỉ là cứu các loài, mà còn là bảo vệ những câu chuyện và sự đổi mới mà chúng mang theo. Chúng ta phải là những người quản lý hành tinh này, đảm bảo các thế hệ tương lai có thể chiêm ngưỡng những hành vi này. Hỗ trợ bảo tồn và các lựa chọn bền vững là rất quan trọng. Hãy bảo vệ những sinh vật thông minh của thế giới và những nền văn hóa mà chúng tạo ra.